Kính thưa các anh chị, thì USHome luôn mong muốn đa dạng hóa những cái danh mục đầu tư cho các anh chị khi mà đồng hành cùng với chúng tôi. Tại USHome, các anh chị có rất là nhiều những cái chọn lựa và được tiếp cận những cái mô hình đầu tư với những mức đầu tư tối thiểu chỉ tầm ở mức là 150.000. Chúng tôi đã hỗ trợ cho rất là nhiều các anh chị mua nhà, sở hữu nhà tại Mỹ, đầu tư vào những bất động sản thương mại cùng với các chủ đầu tư lớn mang thương hiệu trên tầm quốc tế như là mang thương hiệu của Houston, Marriott, Hyatt đối với mô hình đầu tư vào khách sạn. Ngoài ra, một hình thức mà rất là nhiều các anh chị, các nhà đầu tư Việt Nam rất là quan tâm đó là mô hình đầu tư vào khu căn hộ multi-family. Kính thưa các anh chị, với mô hình này hiện nay USHome có hơn 200 nhà đầu tư với tổng mức đầu tư lên đến hàng chục triệu đô vào hơn 30 dự án trong tổng số 70 dự án của Western Well đã thực hiện. Và tiếp theo chương trình, đại diện của Western Well Capital, ông David Steele sẽ chia sẻ về mô hình, hiện trạng, tương lai cũng như là giải pháp thích ứng với thị trường của mô hình khu căn hộ multi-family. Welcome Mr. David Steele. Thank you very much. It's a pleasure to be here, and thank you USHome and Emeka and Cam Lee and Tracy and Amy and Carrie for inviting us and allowing us to present today. Tôi rất là vui được có mặt ngày hôm nay để chia sẻ cùng với quý vị. Và tôi xin cảm ơn các đối tác tại USHome và anh Carrie, chị Amy, chị Cam Lee, Tracy đã mời tôi đến để có thể giao lưu trực tiếp với mọi người như thế này. Và tôi xin cảm ơn các đối tác tại USHome. And also thank you to many of you that have invested with us. We've had a number of very successful projects that many investors from Vietnam have participated with us, so thank you very much. Tôi cũng muốn nhân cơ hội này để gửi lời tri ân tới tất cả các quý nhà đầu tư. Tôi đang hợp tác với rất là nhiều nhà đầu tư đến từ Việt Nam và họ đã tin cậy để đi với chúng tôi một thời gian dài và đạt được rất là nhiều kết quả cho cả hai bên. Các quý nhà đầu tư. Welcome, Dave. We invest in I'm sorry? Thank you, Dave, to be here with us today. We are really excited to hear all information from you. Thank you, Tracy. Thank you. So we are in the multifamily real estate business. We buy apartment buildings with our investors, and we buy them and fix them up. Và đây là cái mô hình kinh doanh bất động sản của công ty chúng tôi, Western Well Capital. Chúng tôi mua những cái khu căn hộ multifamily để vận hành, tái thiết và kinh doanh. I've been in the multifamily real estate business for 30 years, and my partner Janet and I have had Western Wealth together for the last 7 years. Tôi có kinh nghiệm kinh doanh và đầu tư trong ngành bất động sản lên tới 30 năm và trong vòng 7 năm vừa qua thì tôi cộng tác với cô Janet LePage để thành lập Western Wealth Capital và vận hành mô hình kinh doanh này. Janet is a computer scientist, so all of the multifamily apartment buildings that we buy, we put through a very extensive financial model, and if it doesn't fit the model, we don't buy the real estate. Cô Janet LePage khởi đầu thì cô là một nhà khoa học máy tính, cho nên cô có cách tư duy cũng như là vận hành kinh doanh rất là chính xác. Chúng tôi có một cái mô hình tài chính rõ ràng và giống như là một cái khung vậy, và khi chúng tôi mua một căn hộ thì nó phải khớp với cái khung này, chúng tôi mới ra quyết định mua. Rất là chính xác. Chúng tôi có một cái mô hình tài chính rõ ràng. Over the past 7 years, we've bought 76 apartment buildings in some of the best markets in the United States. And we've had phenomenal success, which I'd like to share with you how it works today. Trong vòng 7 năm qua thì chúng tôi mua tổng cộng là 76 khu căn hộ tại những thị trường đẹp nhất của Hoa Kỳ, và những thị trường này đều đã mang lại những cái thành công mà lát nữa đây tôi xin rất là vui được chia sẻ với quý vị. 76 khu căn hộ tại những thị trường đẹp nhất của Hoa Kỳ. Pardon me. Many of you have come on the tours and seen firsthand how the buildings we buy and what we do to fix them up. And that process, we've bought over $2 billion worth of real estate in the last 7 years. Một số các anh chị quý vị đã đến thăm cái mô hình của chúng tôi, đã tới trực tiếp để xem chúng tôi quyết định mua một căn hộ tái thiết và vận hành nó như thế nào.
Thì đó chính là một cái hệ thống mà chúng tôi đã vận hành trong nhiều năm qua. Chúng tôi tổng số giao dịch mà chúng tôi bỏ ra để mua những khu căn hộ như thế này là 2,3 tỷ. Thì đó chính là một cái hệ thống. Many of you have met our team, Tim, Julianne, and Taylor, who've come to Vietnam. And of the properties that we've acquired, we've done a full fix-up on 31 of the properties that we've bought, fixed up, and resold. And our investors have earned an annual average return of 30% per year. That's not 30% in total, that's an annual return of 30%. Và đội ngũ của chúng tôi cũng đã tới Việt Nam để gặp trực tiếp rất là nhiều quý nhà đầu tư, ví dụ như anh Tim, chị Julianne và anh Taylor. Thì chúng ta thấy rằng cái mô hình của chúng tôi rất là đơn giản, đó là việc tìm mua những căn hộ, khu căn hộ phù hợp, sửa chữa và bắt đầu kinh doanh vận hành để có thể thu được lợi nhuận. Thì cái lợi nhuận trung bình nhà đầu tư hàng năm đó là 30%. Đây không phải là tổng số tiền thu nhập mà một nhà đầu tư nhận được từ mô hình này, đó chỉ là cái lợi nhuận hàng năm của việc chia cổ tức mà thôi. Đây không phải là tổng số tiền thu nhập mà What everyone is interested in is how do we do it. So I'm going to share a little bit today how we do it and the system that we do over and over that's completely repeatable. Đây là một cái mô hình rất là chuẩn xác và chúng tôi đã thực hiện lại rất là nhiều lần. Mỗi lần thực hiện như vậy thì chúng ta lại có được một cái thành công lớn. Và nếu như mà anh chị cảm thấy thích thú thì tôi xin được chia sẻ cái cách mà chúng tôi thực hiện là như thế nào. Rất là nhiều lần, mỗi lần thực hiện như vậy. Firstly, as Carrie said earlier, we look for the markets where the population is growing. And we look for the top job markets in the United States where companies like Apple, Google, Intel, Amazon are moving to. And then we go into those markets and we buy the real estate around where those companies are moving to. Tôi cũng đồng ý với anh Kerry chia sẻ lúc nãy, đó là chúng ta nên nhắm tới những cái thị trường nào mà có số lượng việc làm gia tăng. Thì đó là một trong những cái tiêu chí hàng đầu khi mà chúng tôi lựa chọn để đầu tư vào một thị trường. Chúng tôi tìm những cái nơi có những công ty lớn như Apple, Intel, Google, Amazon, họ sẽ thành lập cơ sở ở đây và như vậy thì số việc làm trong khu vực sẽ tăng lên. Chúng tôi tìm những nơi như vậy để có thể mua một khu căn hộ phù hợp. And then we look for places where there's an imbalance in the housing, where there's more people moving there and not enough rental housing. Và cái tiêu chí thứ hai để chúng tôi sàng lọc một cái đối tượng để mà thu mua, đó chính là có sự thiếu cân bằng giữa cung và cầu. Có những khu vực mà cái số người đổ xô tới để có được việc làm nó tăng rất là lớn và cái số nhà cho thuê không đủ để cung cấp cho họ. Chúng tôi tìm ra những nơi như vậy để mua một khu căn hộ. We focus only on multifamily and we look for properties that are in need of repair. For instance, this property, when we bought it, the pool furniture around this pool was in such bad repair that if you sat on one of the chairs, you fell right through and landed right on the surface. Và khi mà chúng tôi đã khoanh vùng được một cái thị trường thích hợp, đối tượng phù hợp, thì chúng tôi sẽ ưu tiên chọn những cái căn hộ, những khu căn hộ mà nó đang ở trong cái điều kiện không tốt, nó cũ rồi, hoặc là chất lượng của các cái nội thất nó đã xuống cấp nhiều. Thậm chí là chúng tôi còn mua những cái căn hộ nó đã cũ tới nỗi là nếu như mà các anh chị vô tình ngồi lên một cái ghế ở trong đó thì có thể là sẽ bị ngã xuống ạ. So we go in and we change the pool furniture, we paint the building, we fix up the clubhouse, we change the signage, we properly manage the business, and then we move about increasing the rents. Chúng ta có thể hình dung đây là những cái căn hộ không có được chăm chút, không có được cái người chủ họ trang hoàng trong một thời gian dài rồi, và chúng tôi sẽ mua lại những căn hộ như vậy. Chúng tôi đi vào và bắt đầu quá trình tái thiết. Ở đây chúng tôi sẽ thay mới tất cả những cái nội thất cũ kỹ, sơn sửa lại và làm cho cái khu sinh hoạt chung của cư dân trở nên ấm áp và thoải mái hơn. Chúng tôi sẽ điều chỉnh lại tất cả những cái gì chưa phù hợp và chưa hiệu quả trước đây và làm cho cái khu sinh hoạt chung của cư dân trở nên ấm áp. And the real thing that makes it work, increase the net operating income. Increase the net operating income. That's how the value of the Và cái công đơn giản, chúng tôi tập trung vào gia tăng thu nhập hoạt động của khu. Chúng tôi có thêm nhiều nguồn thu nhập từ thì giá trị của nó sẽ tăng lên. And the real thing that this is what properties look like when we buy them. This is a 1985 building that we bought,
and the property is in from the day it was built. So nothing has been renovated in this suite. Chúng ta nhìn có thể hình dung được cái khu căn hộ mà chúng tôi mua. Đây là một khu căn hộ được xây dựng vào năm 1980. Chung vào gia tăng tôi mua thì cái hiện trạng của nó vậy, có nghĩa là từ cái giá trị của nó tới lúc mà chúng tôi. And then we go in and spend $6,000. We put in stainless steel appliances, hardwood floor, washer dryers. We upgrade the suites, and that upgrade will generally get us about an additional $125 a month. Sau đó thì chúng tôi mua lại, được xây dựng vào năm nay, sửa sang nó lại, tất cả mọi thứ từ bếp cho trạng của nó tới các cái cánh cửa hay là sơn tường. Như vậy giúp cho chúng tôi tăng cái giá thuê lên là 125. And that $125 a month in our business is very significant because it represents a value increase of that single apartment of about $25,000 to $30,000. So every time we spend $6,000 to renovate the suite, the building goes up in value by $25,000 to $30,000 a month. Và cái việc gia tăng cái số tiền, cái mức giá thuê như vậy á, nó sẽ giúp chúng ta gia tăng cái giá trị của căn hộ. Và 125 đô một tháng này nó tương đồng với cái mức giá trị tăng lên là 25 cho tới 30.000 đô. Most of the properties we buy will renovate 10 to 12 suites every single month. So that means every month the value of the building is going up $250,000 to $300,000 a month just by renovating the suites. Và sau khi mà chúng tôi mua một căn hộ như thế này thì cứ mỗi tháng chúng ta hoàn tất sửa sang được khoảng 10 tới 12 căn hộ. Có nghĩa là cứ mỗi tháng thì cái giá trị của toàn khu căn hộ nó lại tăng thêm khoảng 300.000 đô. And then our favorite is we find properties that we can put washers and dryers in because the washers and dryers rent for $50 a month, which means that every time we put a washer dryer in, the property goes up by $10,000. Có thêm một cái hoạt động khác để gia tăng giá trị cho căn hộ, đó là lắp đặt những cái máy giặt và máy sấy như thế này. Rất là nhiều căn hộ họ muốn được lắp đặt những cái máy như thế này và chúng tôi sẽ tăng cái giá tiền thuê lên là 50 đô một tháng. Every washer and dryer we put in typically costs us about $1,000 to put a washer and dryer in. So if we can do 10 a month and it goes up by $10,000, we can make a property go up by $100,000 just by putting in 10 washers and dryers every single month. Và cái giá trị của căn hộ sẽ tăng lên là khoảng 10.000 đô. Cứ mỗi một tháng như vậy thì chúng tôi sẽ lắp đặt được thêm cho khoảng 10 căn hộ những cái máy như thế này. Và như vậy thì cứ hàng tháng cái giá trị của căn hộ lại tăng lên khoảng 100.000 đô. For those of you that have invested with us, you'll know it's just a formula. We just do it over and over and over again. Và nếu như mà quý vị là một nhà đầu tư lâu năm với chúng tôi thì quý vị sẽ biết rằng cái này nó là một cái công thức hoàn chỉnh và chúng tôi chỉ việc thực hiện tiếp theo và nhân lại rộng cái mô hình thành công này ngày càng lớn hơn. We make our money the same boring way over and over. Và cái đó là cái cách mà chúng tôi đã kiếm ra tiền, ngày càng mở rộng hơn cái mạng lưới của mình và lặp đi lặp lại. And then we go in and we completely renovate the clubhouse and the leasing office. So you can see this clubhouse was completely done. Before we bought it, this was an old 1980s building. It was completely run down. And after we're finished, people come in and they just go, wow, this looks incredible. Và đây là cái khu clubhouse, là cái khu sinh hoạt chung của cư dân. Chúng tôi cũng sửa sang lại cho cái khu này nó thật đẹp nữa. Khi mà mua vào thì cái nơi này nó nhìn rất là hoang tàn và không ai muốn vào cả. Tuy nhiên khi chúng tôi sửa sang lại thì tất cả mọi người đều nói là wow, nhìn thật là đẹp và thật là hấp dẫn. And then when we do stuff like this, we can start moving the rents to market, and typically the properties we buy are anywhere between $75 and $100 below the market rent. So we spend the money on the renovations and then just start moving the rents to the market rents.
Và khi mà chúng tôi mua vào á, bởi vì những cái khu căn hộ này nó đang ở cái tình trạng không tốt, cho nên người chủ người ta cho thuê một cái giá thấp hơn giá thị trường khoảng 75 cho tới 100 đô một tháng. Nhưng sau khi mà chúng tôi đã thu mua và làm cho nó trở nên đẹp hơn như thế này, thì chúng tôi đã đem cái mức giá trở lại với đúng mức giá thị trường. And this year we've started several new things. We now put private backyards in for the ground floor units. Those get $100 more in rent and increase the value of every time we put one in, it increases the value of the building by $20,000. Và chúng tôi không dừng lại với đúng mức giá thị trường, dịch vụ để ra gia tăng thu nhập cho khu căn hộ. Và những cái hàng rào ở sân sau như thế này. Và sau khi lắp đặt, họ sẵn sàng trả thêm 100 đô mỗi tháng. Và như vậy thì cho giá trị cho khu căn hộ khoảng 20.000 đô. Và chúng tôi không dừng lại. And one of those fenced-in backyards typically costs about $2,000. Và những cái hàng rào ở sân sau như thế này, này thì nó sẽ mất khoảng 2.000 đô, thêm 100 đô mỗi tháng. Và như vậy thì we also offer all of our residents garbage pickup, the garbage into the garbage bin. We'll come and pick it up at 3 times a week, and we charge $25 per month. Now, yes, no, go ahead. Có thêm cái dịch vụ là thu gom rác. Dân họ phải đi tới những cái khu mà tập trung tới thu gom rác tận họ. Thứ hai, chúng tôi tính giá dịch vụ là 25 đô một tháng. And our new favorite one is we install parcel lockers, and every resident pays $9 a month. So if you want your Amazon parcel delivered to your apartment, you get a code, and Amazon will come and drop it right in this locker, and as a resident you pay $9 per month. So every time we put in a parcel locker, it increases the value of the building $200,000 to $300,000. Một cái mô hình một dịch vụ mà tôi rất là ưa thích, một cái tủ bưu kiện như thế này. Khi mà Amazon giao hàng, họ chỉ việc bỏ vào những cái tủ khóa như thế này, cư dân $9 một tháng để sử dụng cái tủ khóa cho riêng mình, và tăng được cái $200,000 to $300,000. And this is our simple formula. We do the same thing over and over again. Typically in a property we buy, we invest anywhere between $12 and $14 million of equity to buy it. And then we do the renovations, the washer dryers, the backyards, the valet trash, the parcel lockers, and move the rents to market. And you can see if we do this and we do about 75% of the building, we can increase the value on our investment by $16 million or over 100% return on our equity. Và chúng ta thấy rằng cái mô hình đó rất là đơn giản, rất là dễ hiểu thôi, tuy nhiên nó đem lại một cái hiệu quả tuyệt vời. Sau khi mà chúng tôi cải tiến, chuẩn hóa giá cho thuê, lắp đặt thêm máy giặt, máy sấy, lắp hàng rào và các dịch vụ như dọn vệ sinh hay tủ khóa, thì cái vốn ban đầu mà chúng tôi bỏ ra để mua một khu căn hộ là khoảng 12 hoặc 14 triệu. Thì sau khi làm tất cả những công việc này, cái giá trị của nó tăng lên là 16 triệu. Đơn giản, rất là dễ hiểu thôi, tuy nhiên nó đem lại So when Carrie and Amy and Tracy ask us about, hey, where's the next property and how much equity do we need? They always ask, how many renovations are we going to do? How many washer dryers are we going to do? Because for those of you that like math, it's just simple math, and we just plug it into the formula, and if it gets us that 100% return, then we negotiate hard to try to buy the building. Và khi mà chúng tôi nói với các đối tác của mình, ví dụ như là chị Amy, chị Tracy, anh Carrie, chị Camly, thì họ luôn hỏi chúng tôi là chúng tôi dự định sẽ cải tạo bao nhiêu căn hộ trong một cái khu căn hộ và cần có số vốn là bao nhiêu. Thì cái này nó rất là dễ để trả lời, bởi vì chúng tôi đã có sẵn cái khung để mà tính toán rồi. Sau khi chúng tôi nhận thấy rằng chắc chắn nó đem lại 100% cái vốn khi mà chúng tôi đầu tư vào ban đầu, thì chúng tôi sẽ quyết định mua cái khu căn hộ đó rất dễ dàng. And the greatest part of the investment is that as the building goes up in value,
the mortgage company that lends us the money will increase the amount of the loan once we increase the net operating income, so we can return your equity back to you, and you get all your money back and you still continue to own the building. Và đây là một cái điểm mà cực kỳ thú vị, đó là một cái đòn bẩy tài chính bổ sung. Sau khi mà chúng tôi đã tăng cái giá trị cho khu căn nhà, thì những bên cho vay của chúng tôi ban đầu sẽ quay lại để tái định giá nó một lần nữa. Và bởi vì cái giá trị của khu căn hộ lúc này đã tăng cao hơn lúc ban đầu, cho nên cái khoản vay nó cũng sẽ lớn hơn. Chúng tôi sẽ sử dụng cái phần chênh lệch gia tăng đó để chi trả tái cấp vốn lại cho nhà đầu tư. Và rõ ràng rằng họ sẽ nhận được cái số vốn ban đầu mình đầu tư vào, và họ vẫn tiếp tục là một cổ đông ở trong cái khu căn hộ và nhận cái phần cổ tức từ nó. Very simple formula. Of the 31 properties that we've sold, we held them an average of 30 months, and the investors received an average annual return of 30% per year. So they made 90% on their money over a 3-year period. Và chúng tôi thấy rằng cả cái công thức đó đã giúp cho chúng tôi thành công ở 31 cái khu căn hộ khác nhau. Và chúng tôi nắm giữ nó, sở hữu nó trong khoảng thời gian trung bình là 3 năm. Và cái số lợi nhuận, cái tỷ suất lợi nhuận mà các nhà đầu tư của chúng tôi nhận được là 30% hàng năm. Như vậy là trong 3 năm thì họ nhận được khoảng 90% lợi nhuận. And if you have not invested with us, as soon as everyone's back traveling, we will get everyone on one of our tours to Phoenix, Dallas, Houston, or Atlanta, one of those cities, and you'll get to come and see just how scalable, repeatable, we do the same thing over and over on every property. Và sau khi mà chúng ta sẽ không phải cách ly nữa và anh chị có thể đi du lịch sang Hoa Kỳ, thì tôi muốn mời anh chị tới để xem cái mô hình kinh doanh của chúng tôi thực hiện như thế nào ở những khu như là Dallas chẳng hạn. Thì ở đó cho anh chị sẽ thấy được cái sự chuẩn xác cũng như cái sự dễ dàng lặp lại và mở rộng thành công của chúng tôi diễn ra như thế nào. So everyone always asks, how have the last 60 days been? And the first question everyone wants to know is, have the residents paid their rent? Và chúng ta đều muốn biết là diễn biến trong vòng 60 ngày qua của Hoa Kỳ là như thế nào, đúng không ạ? Và cái câu hỏi đặt ra là làm như thế nào để đảm bảo cư dân trả tiền thuê đúng hạn? So everyone always asks, how have the last 60 days been? And the first question everyone wants to know is, have the residents paid their rent? Và chúng ta đều muốn biết là diễn biến trong vòng 60 ngày qua của Hoa Kỳ là như thế nào, đúng không ạ? Và cái câu hỏi đặt ra là làm như thế nào để đảm bảo cư dân... This was a joke. This is what we did so that there was social distancing. Đây là một cái video mà chúng tôi quay trong cái quá trình giao tiếp giữa hai người khi mà họ phải thực hiện cái cách ly xã hội ạ. What we have seen is just an incredible increase of the number of people that don't come to the office to pay their rent, but now just pay it online. So our online rent payments have gone through the roof. Và có một cái xu hướng chúng tôi nhận thấy, đó là cái số cư dân mà muốn thanh toán online thay vì phải đi tới văn phòng quản lý khu căn hộ thì nó gia tăng rất là nhiều. Và đây là một cái xu hướng mà chúng tôi thấy rằng sẽ thống trị trong tương lai. Our goal in the next 12 months is to get our online rent payments up to 85 or 90% of all rents, because it takes such an amount of work out of the business that if everyone's paying their rent online, it's just fantastic. Và chúng tôi cũng có kế hoạch là sẽ tăng cái tỷ lệ thanh toán online này lên đến 80-90% vào cuối năm nay, bởi vì nó giúp cho chúng tôi giảm thiểu được rất là nhiều cái chi phí cũng như là cái công sức từ cái việc mà nhân viên phải thực hiện thanh tiếp. In all of our leasing offices, we've installed plexiglass dividers for all of our residents that still want to come and visit the office. We were one of the first companies in the United States to do this in our leasing offices. Và đối với những cư dân hoặc là khách hàng mà muốn tới văn phòng trực tiếp thì chúng tôi có một cái vách ngăn tiện lợi được lập nên nhanh chóng như thế này để bảo vệ nhân viên và khách hàng. Và chúng tôi là một trong những đơn vị đầu tiên hành động nhanh và có được những cái thiết bị như thế này. And if you look on the left, you can see for March, April, and May in gray,
are the percentages of all of the multifamily properties across the United States and what the percentage of rent collection is. And you can see the orange is the percent that we've collected. So in March, 91% was the average in the United States. We collected 96%. In April, 89%. We collected 95%. And a big part of this was because we've gotten so many people paying their rent online, and we were just very, very helpful to make sure that they were able to pay their rent. Và ở đây chúng ta nhìn vào biểu đồ này, đây chính là cái tỷ lệ của việc thu tiền thuê nhà tại Hoa Kỳ. Cái cột màu xám là trung bình cả nước và cái cột màu cam vàng đó chính là của Western Wealth Capital. Thì chúng ta thấy rằng cái tỷ lệ tiền thuê nhà tháng 3, tháng 4 cũng như tháng 5 luôn luôn là vào khoảng 95 hoặc 96%. Chúng tôi có được cái tỷ lệ vượt trội hơn như thế này bởi vì chúng tôi hỗ trợ thanh toán online cũng như tất cả các hình thức thanh toán linh hoạt, làm sao bảo đảm cư dân họ có thể thanh toán tiền thuê nhà một cách dễ dàng thuận tiện nhất cho họ. People have had to spend a lot of time in their homes, so the renovated suites are very, very popular. And now, of course, everyone wants a property with a washer and dryer. Và bởi vì những cái khu căn hộ mà chúng tôi đã cải tạo nó rất là tiện nghi và đáp ứng đúng cái nhu cầu của người dân thuê, cho nên họ cảm thấy sống trong đó rất là thoải mái và họ muốn giữ cái căn hộ này cho mình về lâu dài. And then we had to figure out how we could continue to lease the properties when the leasing agent could not be in the model suite at the same time as the person who wanted to rent the property. Bởi vì chúng ta đang phải thực hiện cách ly xã hội, cho nên có một câu hỏi đặt ra cho chúng tôi nữa là làm sao để có thể tiếp tục tiến hành các công việc giới thiệu và cho thuê đây khi mà các nhân viên và người khách không thể giao tiếp trực tiếp với nhau. So the leasing person will sit in the leasing office with their cell phone and talk to the people on FaceTime while they're walking towards the model suite, and they give them the entire tour while the person is walking with their cell phone. Ngoài có một cái khóa tự động để người khách hàng họ có thể tiếp cận với căn nhà, chúng tôi còn cho đội ngũ nhân viên của mình có thể ngồi tại văn phòng để có thể trực tiếp nói chuyện với người khách đi xem nhà qua điện thoại hoặc là qua laptop. Họ vẫn có thể hoàn toàn giới thiệu cho người khách. When they get into the model suite, the leasing person that works for our company is talking to them via Zoom on the big screen TV in the model suite. Và khi mà họ đã bước vào căn nhà mẫu của chúng tôi rồi á, thì sẽ có sẵn một cái TV màn hình lớn như thế này, và ở trên đó nhân viên của chúng tôi sẽ chào đón cũng như giới thiệu các cái căn nhà cho họ. So as Carrie said, there have definitely been a lot of changes. Và như anh Carrie đã nói thì hiện tại chúng ta đang quan sát thấy rất là nhiều thay đổi. Và khi mà họ đã bước vào căn nhà mẫu của chúng tôi, the number of people that are out looking to rent apartments, the numbers are down a lot. There's not as many people looking to lease, but the people that are out are very, very serious. So the number of people that are looking, that are renting is way, way up. So the conversion rate is very high. Và có một cái hiện tượng thú vị ở đây, đó là chúng tôi thấy cái số lượng những người đi xem nhà thì giảm xuống nhiều. Tuy nhiên những cái người mà đã đi xem nhà chính là những khách hàng thực sự cần mua và thuê một căn nhà. Thì cái tỷ lệ đó giúp cho chúng tôi chốt nhiều deal thành công hơn, và cái tỷ lệ những cái giao dịch thành công thì cao vượt trội rất là nhiều. And we're seeing the highest occupancy levels in all of our property that we've ever seen in the 7 years that we've owned the buildings, because obviously no one's moving. Very few people want to move. And the number of new leases is no different in April and May than it was in January and February. Và trong vòng 7 năm qua, cái mức tỷ lệ kính phòng của chúng tôi cũng vẫn đang những cái mức cao nhất, và bởi vì hiện tại thì không có ai muốn đi tìm thuê một nơi mới cả, và họ rất là hài lòng với cái ở tại nơi hiện tại. Nếu mà chúng ta so sánh cái tỷ lệ kính phòng vào tháng 4, tháng 5, chúng ta sẽ thấy nó không có cách biệt gì so với tháng 1, tháng 2 trước khi đại dịch xảy ra. Và trong vòng 7 năm qua, cái mức tỷ lệ kính phòng của chúng tôi. We also opened a property management company on May 1st. Và chúng tôi còn thành lập took over 11 properties.
vào ngày 1 tháng 5 vừa rồi và công ty này quản lý 11 khu căn hộ khác nhau. Vào tháng 4, tháng 5 chúng ta sẽ thấy nó không có cách biệt gì so với tháng 1, tháng 2. And our main motivation was is we think there's a huge opportunity to add technology to the property management and the rental business. Và một trong những thế mạnh của chúng tôi đó là chúng tôi tin tưởng rằng công nghệ sẽ đem lại rất là nhiều thay đổi tích cực cho mô hình của mình. Và công ty này quản lý 11 khu căn hộ khác. Technology in the United States in property management and the apartment business is very, very low. So the opportunity to add things like online rent payment, parcel posts, all these different technology pieces, we think is really going to change our business even further. Cái mức độ áp dụng công nghệ hiện tại trong lĩnh vực đầu tư và lĩnh vực kinh doanh quản lý bất động sản ở Hoa Kỳ vẫn chưa thực sự phát triển. Và chúng tôi nhìn thấy có cơ hội trong việc áp dụng nhiều cái ứng dụng hơn, từ thanh toán tiền thuê nhà online cho tới giới thiệu và hướng dẫn cho cư dân thông qua các app sẽ đem lại những cái giá trị vượt trội cho mô hình của mình. It's our goal in the next 12 months that we'll get over 80% of all the new leases will be signed digitally online. All of the young people that are signing leases, they don't come in the office anymore and sign. They just want it sent to their phone, and they all sign them digitally online. And again, most of the apartment owners and the old property management companies, it's not the way they do business. Và theo cái kế hoạch của chúng tôi thì trong năm nay chúng tôi sẽ tiến hành lấy chữ ký của người thuê nhà. 80% các hợp đồng là thông qua chữ ký điện tử, bởi vì có rất là nhiều người thuộc thế hệ trẻ họ không muốn tới văn phòng để làm các công việc giấy tờ này nữa, họ muốn làm nhanh, và chúng tôi là một trong những đơn vị tiên phong đi đầu trong cách làm việc như thế này. We also implemented the Clean Care Plus program, which is a very advanced sanitization and cleanliness standard so that we can say we have the cleanest apartments and the best sanitized apartments for anyone looking to rent in any of the markets that we're in. Chúng tôi còn có chương trình Clean Care Plus. Đây là một cái chương trình bảo đảm rằng tất cả những khu căn hộ của chúng tôi đều sạch và đạt chuẩn về y tế. Đó là lý do tại sao tất cả những khách đến thuê nhà đều có thể yên tâm rằng họ đang sống trong một cái môi trường bảo vệ họ tốt nhất. The first question people used to ask was, do you have stainless steel appliances? Now the first question they ask is, how clean is the apartment that I'm moving into? Trước đây thì các khách thuê nhà thường đến hỏi là không biết là cái thiết bị của công ty đang sử dụng là thiết bị gì, có đạt chuẩn hay không. Tuy nhiên bây giờ thì tới là họ hỏi là không biết là các căn hộ của công ty có được khử trùng sạch sẽ hay không. The first question people used to ask was, do you have stainless steel appliances? We had two very successful refinances in the month of May. As many of the investors that are on this call invested in Villa Tree and Connect on Union, two properties in Phoenix. Chúng tôi vẫn tiếp tục tái cấp vốn cho nhà đầu tư trong tháng 5 vừa rồi tại hai khu căn hộ là Villa Tree và Connect on Union. We had two very successful refinances. We were able to return we were able to increase the value in 22 months from 16.5 million to 21 million. And we returned 28% of the original investment back to the investors. Chúng ta nhìn vào khu căn hộ Connect on Union trước, thì giá mua vào 2018 của chúng tôi là 16 triệu, nhưng cái giá ước tính lại thì nó lại là 21 triệu vào năm 2020, và chúng tôi đã dùng phần tăng giá trị 28% này để tái cấp vốn lại cho nhà đầu tư sau 22 tháng. And Villa Tree, we increased the value from $17,350,000 to $23 million, and again, 33% increase in the value of the property in 27 months. Và khu căn hộ Villa Tree cũng vậy. Chúng tôi đã tăng giá trị ở điểm khởi đầu là 17 triệu lên tới 23 triệu vào tháng 4 năm 2020. Chúng tôi cũng đã tăng 33% về giá trị và dùng nó để tái cấp vốn lại cho nhà đầu tư sau 27 tháng. And I have a very nice picture in my office of Cam Lee and Amy at this property. Và tôi còn có treo một hình của Cam Lee và chị Amy tại khu căn hộ này trong phòng làm việc của tôi. Lên tới 23 triệu vào tháng 4 năm 2020. Do you believe there is? We do. Làm cách nào để chúng ta có thể vượt qua thực? We think
Nếu như mà chúng ta tin rằng có cơ hội thì chúng ta sẽ biến nó thành hiện thực. We think that there will be a lot of owners that won't want to have to deal with online rent collection, virtual tours, cleanliness of the suites, a whole bunch of things that are making operating apartment buildings a lot more work. Và ở thời điểm này thì chúng ta sẽ thấy rằng có rất là nhiều cái chủ sở hữu căn hộ, họ rất là ngần ngại để chuyển sang thanh toán online hoặc là giới thiệu nhà thông qua màn hình máy tính. Và các cái công việc thử trùng cộng thêm nữa, họ sẽ cảm thấy rất là mệt mỏi và đuối sức khi phải vận hành cái khu căn hộ của mình. And those are the buildings that we're targeting to buy. Và đó chính là những cái mục tiêu mà chúng tôi nhắm tới để thu mua lại. Nhiều cái chủ sở hữu căn hộ, họ rất là ngần ngại để chuyển sang thanh toán online. So the first question is, should I buy right away? Như vậy có nên mua ngay lập tức bây giờ hay không? Họ sẽ cảm thấy rất là mệt mỏi và đuối sức khi phải vận hành cái khu căn hộ của mình. And again, we're not going to change where we're looking. We still are looking in the top population and job growth markets. Và chúng tôi cũng vẫn sẽ áp dụng cái công thức để giúp cho mình thành công trong nhiều năm nay. Đó là nhắm đến những thị trường có cái tỷ lệ việc làm gia tăng. Có nên mua ngay lập tức bây giờ hay không? And the 5 markets we're in, Phoenix, Dallas, Houston, San Antonio, Atlanta. Đây là những cái thị trường mà chúng tôi có sự hiện diện. Đó là Phoenix, San Antonio, Houston, Dallas và Atlanta. Và chúng tôi cũng vẫn sẽ áp dụng cái công thức. And again, more high growth markets that we like, Denver, Las Vegas, Fort Lauderdale, Orlando, Jacksonville, Tampa. Mở rộng ra những cái thị trường khác nữa, có rất là nhiều nơi thuận lợi như Denver, Las Vegas, Phoenix, Austin và Orlando. So you won't hear us coming with properties that aren't in these markets because our first decision is we stick to the markets that has job growth and population growth, some of the top in the United States. Và chúng tôi cũng vẫn sẽ tiếp tục nhắm tới những cái thị trường để giúp cho chúng tôi thành công như trước đây. Ví dụ như nó phải thỏa hai cái tiêu chí, đó là có số lượng việc làm gia tăng và có sự mốc cân bằng giữa cung và cầu nhà thuê. So we bought a property that closed on May 14th called Desert Willow, and we immediately changed the name to 2025 West, the name of the property. Và trong tháng 5 vừa rồi thì chúng tôi đã hoàn tất thu mua một căn hộ. Chúng tôi đổi tên nó thành là khu căn hộ 2025 và chúng ta có thể thấy trên hình ở đây, đó là cái vụ giao dịch đã được hoàn thành. So we bought a property that closed on May 14th. And we kept this property under contract for 2 extra months so that we could see the operating results and make sure we were making a smart decision. And then we were able to negotiate a further price reduction on the property of over $300,000. Và chúng tôi đã tiến hành cái cuộc thương thảo này trong 2 tháng, và trong cái thời gian đó thì chúng tôi bảo đảm rằng mình đã mua được một cái thương vụ rất là tốt bằng cách là thương thuyết để giảm giá tiền mua lại cái khu căn hộ này. The pool furniture is being changed, the clubhouse is being renovated, the buildings being painted, and we have over 10 properties right now being renovated. Và chúng tôi đang bắt đầu tái thiết nó lại. Chúng tôi đã sửa sang các khu sinh hoạt chung, làm lại cái mặt tiền cũng như là trang thiết bị lại cho 10 khu căn hộ. The owner of this building managed it himself, and the rents in the building, and we know this because we have 4 or 5 other buildings very close to this one. The current rents in this building are between $100 and $150 per month below market. Và cái người chủ căn hộ này thì anh ấy vừa sở hữu vừa vận hành nó luôn. Chúng tôi có một cái trụ sở cách đó có vài khu phố thôi, cho nên chúng tôi biết là anh ấy đang cho thuê ở một cái giá thấp hơn thị trường, khoảng 100 đến 150 đô một tháng. Hi Jeff, I'm sorry. So if you invested in Desert Willow, Hi yes. Jeff, I'm sorry to interrupt you. We are a little bit tired of the time, so we still have the question and answer. So can we move a little bit faster? No problem. I have 2 more slides. So what we have learned from all of this, final 2 slides. Thank you, Tracy. Final 2 slides, what have we learned? Number 1 is people's homes are very important to them. I'm sorry to interrupt you. And the real estate is a very safe place to put your money. So
Chúng ta rút ra được hai cái kết luận thông qua cái tình huống này. Thứ nhất đó là cái ngôi nhà là một cái nơi ưu tiên hàng đầu, là một cái điều rất là quan trọng đối với tất cả mọi người. Và thứ hai đó là bất động sản là một trong những kênh đầu tư an toàn nhất của quý vị. Thank you. Xin cảm ơn đã chú ý lắng That's my nghe. last slide. Đó là cái phần kết luận của tôi. Chúng ta rút ra được hai cái kết luận. Thank you, Mr. David Steele, for your update and useful information. I will have some questions for you. Quan trọng đối với tất cả mọi người. Và thứ hai đó là bất động The sản first, là một trong những câu hỏi đầu tiên an toàn nhất. từ một khách hàng ẩn danh trên Zoom của anh là iPad. Cảm ơn đã chú ý Em lắng xin nghe. đọc câu hỏi. Đó là cái phần kết luận của tôi. Mức lợi nhuận dự kiến của Sunwood Capital thường ở mức 18 đến 20%. Với tình hình hiện nay, con số này có gì thay đổi không? Xin lỗi, đây là câu hỏi của khách hàng tên là chị Phương. Xin cảm ơn chị Phương ạ. Khách hàng ẩn danh. We have a question from Miss Phương, our client. Sunwood Capital the average profit of 18 to 20%. In this situation, does your expectation change? Well, as I showed you in our track record, we've averaged over 30%, but we always try to under-promise and over-deliver. So when we show you that we're going to get 18 to 20%, usually we'll say we're going to renovate 65% of the units, but we end up renovating 75 or 80 or 85% of the units. So we show a smaller number just to show it's a safe return, because one thing we've learned that we've gone through here is that something that's very important is when you want to make sure your capital is always protected, and obviously apartments are a very safe place to do that and get a great return. Nếu mà chúng ta nhìn vào cái kế hoạch tài chính khi mà quyết định đầu tư thì cái mức lợi nhuận được hứa hẹn là 18 đến 20%. Tuy nhiên chúng ta nhìn vào cái kết quả thực tế lúc nào nó cũng ở khoảng 30% là trung bình ạ. Thì ở cái cách tư duy của Sunwood Capital đó là chúng tôi hứa hẹn với nhà đầu tư ít thôi, tuy nhiên lúc nào chúng tôi cũng đạt được cái kết quả cao hơn cái mong đợi, cái dự kiến. Và chúng ta thấy rằng cái ưu tiên của tất cả các nhà đầu tư là muốn cái số vốn của mình được an toàn, và chúng tôi có một cái cách thực hiện làm sao mà để cho cái kết quả lúc nào nó cũng cao hơn cái tính toán của mọi người. Ban đầu có thể chúng tôi chỉ dự định là cải tạo lại 65 trên 100 căn hộ trong một khu thôi. Tuy nhiên bởi vì có nhiều người mong muốn nhận được cái sản phẩm như vậy nên cuối cùng chúng tôi đã cải tạo tới 80, 90 trên 100 căn hộ. Đó là lý do tại sao cái kết quả lúc nào nó cũng cao hơn dự kiến. Và đầu tư vào trong những khu căn hộ multi-family chính là một trong những kênh đầu tư an toàn nhất hơn cái tính toán của mọi người. Ban đầu có thể chúng tôi chỉ dự định là cải tạo lại. Vâng, và chúng ta sẽ đi qua một câu hỏi nữa các anh chị nhé. Và chúng tôi xin được phép sau phần câu hỏi này sẽ đến với một đối tác nữa từ tập đoàn Relevant Group. Và câu hỏi cuối cùng có nội dung số liệu tính toán thì số liệu tính toán thì rất là tuyệt vời. Tuy nhiên không biết thực tế như thế nào. Vâng, và chúng ta một ý nữa là đối với các dự án hiện tại chưa có được thành công thì ra sao? Okay, Mr. Dave, we have one final question. It takes a little time. There are two parts of the questions. First, when you compare the expectation, the expected result with the actual result, what is your general experience? How do they differ? And the second part of the questions, sorry, can you repeat? Xin lỗi, cái phần thứ hai của câu hỏi là cái ý nào? Là các dự án chưa được thành công thì như thế nào? Okay. Can you share some experience about the not so successful multi-family units that you have experienced in your career? The second part of the question. Yeah, great questions. Thank you. So the first question is, of the 76 buildings that we've bought, whenever we've gone out and brought in investment partners, we've always showed them that we're anticipating a return of 17, 18, 19, 20%. And you can see the average is 30%. Some of those were 50%. The lowest one to date has been 11%.
So we had one that was 11 and one that was 13, and we had some 40s and 50%. So maybe if you want to just pass that answer on first. Chúng ta sẽ trả lời cái phần đầu tiên của câu hỏi trước nhé. Thì trong những cái kế hoạch của chúng tôi với nhà đầu tư, cái mức lợi nhuận là chúng tôi sẽ đưa ra khoảng 17 đến 19%. Tuy nhiên chúng ta thấy rằng cái kết quả trung bình lúc nào cũng là khoảng 30%, có khi 40 hoặc 50%. Có một số cái căn hộ, khu căn hộ dự án thì nó có thể thấp hơn, ví dụ như 11% hoặc 13%. Tuy nhiên cái con số chúng tôi đưa ra là cái con số trung bình và rất là có khả năng xảy ra. Với nhà đầu tư, cái mức lợi nhuận là chúng tôi sẽ đưa ra. So we've been very lucky that we're in a very good business and we've got a very good formula, and the returns on average have almost always exceeded the expectations. So I would say with over 1,000 happy investors, we've been very, very lucky, and we're very, very thankful for the investment partners we have. Và cái lợi thế của chúng tôi là chúng tôi ở trong một cái ngành nó đem lại rất là nhiều cái thành công, và chúng tôi còn có một cái mô hình giúp cho chúng tôi nắm bắt được tất cả những cái cơ hội đó nữa. Hiện tại thì chúng tôi đang phục vụ hơn hàng ngàn nhà đầu tư, khách hàng, và tất cả họ đều rất là hạnh phúc, rất là vui lòng khi mà được ở lại làm đối tác lâu dài với chúng tôi. Thank you so much, Dave, for joining us today. Oh, thank you, Amy. Thank you very much. Thank you very much, Dave. Thank you for your presentation. It's very great. I myself is Thank you also so a much. very happy investor with Western Wealth. So thank you so much. We really appreciate your model of business. Thank you so much, Dave. Hopefully we'll see everyone on one of our tours soon. Oh, thank you, Amy. Yes, Thank you very thank much. you. And bye-bye, Dave. Thank you. Thank you for your presentation. It's very good. I myself is also a very happy investor with Western Wealth. So thank you so much. We really appreciate your model of business. Hopefully we'll see everyone on one of our tours. Oh, thank you, Amy. Yes, Thank you very thank much. you. And bye-bye, Dave. Thank you.